Là cái máy mình mới mua cho các bạn. Cái máy này là cái máy mới mua, là máy 6m, cho nên là mình sẽ cắt những cái phôi nào là lớn, sản phẩm nào lớn đó. Ai Dạ. cái máy mình là cái máy lớn, mà tại vì sao mà con cắt cái sản phẩm nhỏ xíu vậy, biết chừng nào mà lấy vốn được, phải lắc cắt cái bự, cái sản phẩm bự mới được. Giờ suy thoái kinh tế rồi, giờ có gì cắt nấy đi chú ơi. Sao được vậy, rồi sao biết chừng nào lấy vốn được, nghiên cứu lại coi. Stop.